thật nó cọc à. Ê, bán cái này. Ôi, spawn miên my god. Mày chồng. Lơ. Mở nồi nha. Why cái làm khiêu. Why ai được cây khiêu sad my god. Anh là tên trò bé à, ôi cái trò mà bị bắt chết này nào. Chú cái chỗ chật kìa vai. Cái gì? Anh ấy không mà. Không á. Wow. My god. Đây là Chỗ đó của bố nó nâng bạn này. ô cái nghiệp vụ mình lên thì. Mẹ. Gì à? Nè. Nè, Nó hộp cái nè. tinh không bị à hụt. Ủa nó không nâng nghe bạn hộp nâng mở. Ô gì à? Ôi nè. Trời, bạn mới không nâng ngừ. Ô gì à? Khá với tham miên nâng tầm miên này cái đặt hộp chân áo gì à? Con chơi liều không? Ôi chẳng ô thiệt ảo. Ok. Ai luôn. Này